Ok, ok, ok luôn, ok luôn. Từ các bạn ơi, từ các bạn ơi, các bạn bình tĩnh một tí nào, có thể giải quyết. Chỉ còn sự bình tĩnh thôi. Thì tính là tôi nhưng mà không gì cả. Ok, thì các bạn biết hôm nay là mấy giờ không? Hôm nay là 10:40 tối nè, tối nhá. Và hôm nay thì các bạn đọc tiêu đề các bạn biết rồi, mình sẽ chơi đo siêu khó, siêu cái mẹ khó, nó sẽ phá đảo cái thế giới ảo này. Thì để nói về đo thì nói thật là bây giờ chúng ta không có gì để nói cả. Thì bây giờ chúng ta sẽ vào game thôi, không có gì để nói cả. Đây là để tôi nói về một số vấn đề. Ra tôi sẽ chơi đo, sau đó tôi sẽ chơi Minecraft, hoặc là tôi sẽ chơi Picky. Tôi sẽ chơi ba tựa game này trong ngày hôm nay. Tôi sẽ phá đảo đo, nếu mà không phá đảo được thì tôi cứt. Đây, tôi nghĩ tôi sẽ ăn cứt hơi nhiều nên là ủa không phải, tôi phải vào server riêng đấy. Nó vào đây, server riêng, server cho friend. Trắng như ngọc trinh luôn. What what từ chắc là phải private xong rồi như vậy ở bên kia. Wow. Ủa, này đo bị gì này? Ờ, bây giờ các bạn này. What? Ồ, lốt chậm ấy. Đây, tôi phải choi của tôi. Ồ, này vậy. Ừ, chờ nó lốt à? Tự nhiên lốt lâu nhỉ? Server này là server riêng, chả có ai chơi cùng, nên là nó cũng không có gì là quá là khó ra. Nói chung là tôi chỉ sợ thôi, kiểu tôi sợ tôi hét lên rồi bố mẹ tôi biết rồi, bố mẹ tôi cầm cây mà xong bố mẹ tôi đập tôi chết có đĩ ngựa luôn. Chung là tôi sợ điều đấy. Rồi cho bé rồi, ok rồi rồi roblox esports. Rồi phải tiến nghe bị tiếng to lên, không tôi phải bật tiếng to lên, tôi không nghe thấy gì cả. Đúng rồi, tôi không nghe thấy gì. Đây tôi giảm này xuống cho nghe thấy giọng tôi giọng hơn nhá. Đấy, rồi tôi xin một cái game khá là dài. Một chơi thứ mình đang cố gắng chỉnh ổn định nhất có thể với một cái đèn pin. Ok, chỉnh LPQE ổn định chưa? Rồi này mà đéo phá đảo rồi, tôi thề chúa tôi sẽ sợ chim tôi với tôi. Rồi tôi đéo nào không sợ chim tôi.
Ao đúng không? Vitamin B3 bổ sung cho cơ mẹ này. Thực cái sơ tố này. Ô, máu. Tôi vừa bú máu. Ngon. Đó. Tôi xem thì chữ bí mẹ. Rồi, mặt nha. Nếu hiểu mặt lòng đấy. Tôi cứ bị sợ ấy. Tôi đi nhiều ấy, xong tôi bị sợ. Xong tôi đéo nhìn thấy cái lồn. Chung là tôi vẫn đéo nhìn thấy cái gì đâu. Bảy. Để tôi tập trung tí. Bảy. Số 7. Tôi đang ở phòng số 7. Tôi ở phòng số 8. Mặc dù tôi đéo quan tâm. Không kè. Từ từ tôi đéo nhìn thấy cái lồn. Tôi cần desktop. Ờ, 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 từ từ ôn dịch mẹ đồ săn mắc mà. Wow, tôi đang stream trong record. Có gì cả, nó không chuyện thường này xảy ra ở thế giới này. Có gì đâu, đi nhầm cửa thứ không gì. Mẹ sao cái độ sáng đây nó bị cái gì vậy? Không nhìn đéo cái đồ nha. Không nhìn thấy cái đéo luôn. Hello. Rồi sau này quen quen. Rồi không có rớt. Bú còn từ mẹ mày. Úp bà bú đi 100%. Né được quả xúc xúc của mi chữ. Hello. Tôi sắp chết con ngựa rồi. À, đúng đúng từ có thể xác định ý tưởng hay đâu. Mười và cái đệt còn mẹ đời. Tôi vẫn nghe tiếng được ấy, là không có tiếng. Hồ ly bông, tôi không nhìn thấy gì hết nhưng biết. Có địt mẹ hết trầu lầu một trồn thôi. Có rớt. Cái địt mẹ này. Tôi không nhìn thấy gì cả. Wow. 14. Trốn sớm quá cái tiếng của
Oh yeah. Được, chơi khốn nạn thật. Nay tôi chạy bộ xong rồi cái chân của tôi nó bị phồng rộp lên, tôi đeo ba giày chuẩn, cái chân tôi phồng mẹ giờ đau luôn. Này chưa thấy hơi nhiều, chắc bé một. Ra thì nói về nguồn ánh sáng thì đéo thể nào chấp nhận được, nhưng mà nguồn ánh sáng thì vẫn chết như thường, mà bây giờ phải nguồn ánh sáng của Guiding Light thực ra thì cũng là ví dụ như là mấy cái con rớt ấy nó xuất hiện những cái khúc đầu ấy, không thể nào đoán được cái đéo rồi. Địt mẹ mới bảo xong, nghĩa là tôi chơi game tôi cầm một, tại vì tôi nói cái đéo thì là cái đéo nó xảy ra cái chiều này. Biggie thì cũng không sợ lắm, vì Biggie thì chơi chiêu chiêu nói về khoản Dimension cái kinh nữa trưởng. Cái đéo như vậy đi mẹ y sơ bóp con mẹ nó luôn. Cái đéo này đùa rồi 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 chờ bố mày tí, có đủ đủ quá trời thứ luôn. Vào nó xuất hiện sớm hơn thì nó sẽ sợ. Ôi rồi thôi em sợ anh rồi, xin lỗi, những trường về được mẹ. Cái buổi như vậy game. Ui dồi mẹ mày, cái địt con mẹ tim tao đau vãi lồng. Bố mày thề anh ấy kiểu kiểu cúi người xuống cây con mẹ nhìn thấy con đỉnh đen xì lì thì người da đen. Em lỗi anh bị anh dịch trở đi. Người đen xì lì kia thì tôi chết mẹ. Bu nó chết. Ô mày quá tí nó chết mẹ.
Ok, được chưa? Thì bà nói đây đấy cũng là do tôi tắt mic đâu, tôi sợ cái lồng thì đéo nhìn thấy cái lồng. Alo, nào ơn đến cái phòng cũng chạy chạy đi ghê quá, con mẹ mày à. Phòng 30 ghê vãi cả. Ok ok, thì sai sai sai, sai nào sai, có đủ má cái lộn gì không. Ai à, bú gì vô cái đủ nó chạy chạy vô chung ờ, này, một tên nha. Mẹ tôi phi như Usain Bolt luôn, tôi cắm đầu chạy không biết cái gì hết chứ, đỉnh cao. Trước khi đi qua mới thì check lại đồ đéo đồ. Ờ, thì hà nó không thấy cái gì cả. Rồi mẹ gặp con chết được tiêu lơ nữa, hay biết mấy. Lòng bạn không không, vì nó sẽ xuất hiện ở mấy cái góc đấy. Tôi cũng khá là cảm kích ấy, kiểu họ xuất hiện ở mấy cái góc đấy rất là dễ để phát hiện luôn, những trường rồi vì thế cho tao vài câu phần sự riêng tư. I need a space. My boy need a space bố. ờ, ờ,
Nó đi xa hơn. Phân vùng là một người ấy. Không cọc gì vừa xảy ra vậy. Đi mẹ tự nhiên lúc tự nhiên nó gào lên các bạn thấy không? Tôi kiểu đi mẹ chết rồi, con đi nó gào sờ đi tôi. Tôi kiểu fuck. Mà oh my god, nghe rồi nào. Sợ ma quá, sợ ma mà cứ thích chơi game ma đéo được. Bể kính cái địt mẹ mày, thằng bố mày nó sợ bể cái đeo. Bình thuốc rồi là lấy cái đống công thức hóa học. Mày về lần trước tôi đi đến cái trường trước là đi đến cái khúc kia cũng đi xa quá đấy. Cái gì mình nghe tiếng mình kéo biết nó đâu, nghe tiếng vẫn không, vẫn nghe tiếng được nhưng tiếng nói chung là ở cái số 11 thì bạn có thể nếu ứng dụng kiểu vậy. Số 11 thì không có cái công dụng gì, giống như không có khá là nhiều đồ ấy, kiểu đảo ấy. Tôi mà phá đảo được vài trò chơi nó thật không phải cái chơi này nó rất là sợ các bạn phải hiểu như này, bạn vừa tập trung vừa chạy, đây là buổi đêm, đây là bị má cái đéo thì bạn cũng sợ bị. Rồi bây giờ tôi lấy phần tập nào ra cái chép cũng như nhau tôi hết học được. Thì cái đéo thì đúng là đang biết code đi. Tập có số 4, tập có số tam giác vuông tròn tròn số 4 luôn. Số 3 có meo 3443 hình tròn 9 về tam giác về một vuông không về 7 22 trước cái speed nữa imom về hai cạnh chưa được đấy kìa mù vãi trưởng, ba gạch là thoi không 4x về x1 trước x1 trước con chó là số 8 với lại con số cái ô dù dưng lên dù ăn là ô dù là một con số nào đó mà tôi đã tìm được tuyệt vời, tôi sẽ đi tìm con số 6. Ôi rồi em ơi, ôi rồi ủa không nghe thấy cái tiếng gì hết. Ủa lạ hết nhỉ, thông thường là mấy cái ô dù này này đây biết ngay mà biết đeo dù là số 7 rồi nhiều số rồi đấy. Đúng rồi, ta có số 4 4
Số 3 9 8 9. Ô rồi là 7 không? Rồi. Yeah, mình béo. Cái này là cái vô dụng nhá, mà tôi dùng đây tôi biết. Đi học ngoan nhá. Sức lực cả. Cảm ơn các bạn. Comediancy. Đúng đó. Cúng cái hờm luôn, mất cái hồn. Đúng nó cọc vô. Ơi từ từ. Ao. Oh, 2 và 9. Được nữa. Không có bấm có bạn ơi. 6. My head gone, bruh. Không nhìn thấy gì. Oh my god, it's so. Người 58 này lên 59 luôn. Lửa đeo buôn sự vui thuộc sắp mùa. Rồi cho tí đủ má chạy của lô. Khi mà nghe thấy tiếng ấy lao thẳng tới. Tôi vừa thấy có khu khét lẹt luôn nha. Sóc đủ. Ra kia là xếp boy rồi, kia là xếp room không quên xếp boy đấy room. Bên kia là nhìn khá là rõ ha, vì có chu ven hay đi đều được. Nhớ được cái đạp cò chuối chết một cái nhục nhã nhất, chết đạp cò chuối nhục chó rồi bị bò trượt. Có gì nhai hết trong cái hầm, có gì đồ đi đồ nhai hết mọi thứ, give me everything. Không tìm thấy cái không bú được, không chỉ thấy đây.
Nhưng mà tôi cần cái đèn pin, ra là cái đèn pin đéo đầu buổi, nói chung là đúng là ít xem lại nữa rồi. Thực ra thì tôi cần là cái đéo thì các bạn ơi. À. Ừ. Ừ. Về qua đó rồi. Bây giờ lần chạy cuối cùng thì là sao là quen. Chưa có lốt sao đủ xa vãi lồn luôn mà vẫn nghe tiếng đeo cao. Còn mẹ mày nó dồn góc đéo hiểu. Tôi thấy tôi bị stress, tôi vừa sợ, tôi vừa phải gọi là tham minh rồi tôi vừa nói chung là tôi vừa làm đủ mẹ mọi thứ luôn. Cuộc đời của tôi em bị tinh phải lâu. Tôi bị stress đúng không, sợ quá. Đéo gì đấy đéo nhiều chịu, thực sự nó không chịu đặt đéo phải buồn. Tôi vào cái xin chơi vậy. Các bạn cố cuối cùng kiểu yên xin là nhất, chắc để tôi xóa cái tiêu đề này. Sợ vừa chơi không vừa sợ. Biết rồi. Bởi vì các bạn biết là tôi chơi tôi stream bằng vào ban đêm mà. Sáng tôi toàn bận viên mà tôi không chơi game tôi không chẳng chết được đâu. Qua ghê rồi luôn.
nay chơi game kiểu đéo còn ghê, tiếng đi được không hiểu đi được. Thì hôm nay tôi vừa mẹ làm ngu mẹ người mà nào nè, ngu mẹ người luôn, nằm lên không kiểu nó giật sắt tương ấy, nó bay xong phi đuổi có mẹ luôn. Lúc đấy kiểu phạm chết con mẹ rồi phải lên tra đồ. Lúc đấy thì có trễ rồi, không nào có thể sửa file được nữa. Thì nói chung bây giờ tôi có hai vấn đề: thứ nhất là tôi hết tiền, thứ hai là tôi ấy trưởng, tôi nghèo lại, tôi nghèo không những ở mọi thứ luôn, tôi nghèo ở xin tôi, xin tôi bè. Mình chắc gần xin đến là buổi sáng xin tôi bé bánh này này. Kiểu, thực ra thì tôi bật cái tiếng nó lại lên cho nó to to. Tôi sợ người cái đầu cái não của tôi lúc đấy suy nghĩ cái đéo thì tự nhiên kiểu băng lên trước, xong rồi tôi bị bắt lại trường, không hiểu cái nghĩ cái đéo gì rồi chết. Must be là check thì increase block attack đủ thật sự kinh. Ăn Shinobu vào quẩy quẩy được, Shinobu khá mạnh, không cần phải C6 đâu. I see everything. Cái la hỏa hôm nay nó khá là dễ, không có gì khó hay gì khó là dễ. Wow. Nhưng mà ngon thì phải không nghe. Cái là trâu này, phải sao là trâu. Là cái này chắc là nó sẽ tấn mạnh. Vô vô cái anh vô tốt. Vô thực ra thì độ của nó vẫn yếu, yếu kinh khủng. Ví dụ như con Milo yếu cái trường tôi đánh đúng ngay lúc không chơi nhảy trên kiểu kiểu nào mà bạn thi đấu chuyên nghiệp phải thấy
Sợ quá, tôi không được chơi. Bây giờ thì cũng không ai chơi kiểu game kinh dị ở ban đêm. Wow, nghe đổ nghe. Nó không có update rồi luôn, mới biết mẹ tôi kiểu biết kia kiểu bên nó mới kia ông con nào thấy kiểu bên nó mới tôi ghét mày, tôi gặp ghét của cái này hôm qua có hoặc là giới thiệu cái gì thì váy trên Come on, enough procrastinating. Let's go. tôi. Một là tôi roll, hai là tôi roll trong cái con cung A1 thật là cung nó thật phải lú được cung ra đó, cung nó sống được để nó không ăn đi trên con xem phim. Khi mà có cái gì kia rồi tôi nó tạo game also bị trap this là tất cả cô only of cô tăng cơ trap hai thì là if those like this có limit nữa là cái này là giảm 15% rest của kẻ thù sau force up con hit 6 giây mỗi lần bắn. Hit also mỗi lần bắn đấy đồng thời tạo ra hai cái energy for value. Cái này thì chỉ có thể học thua cơ trả hai, nhưng mà mỗi lần mà được trả hai thì tôi được bú phát game một cái IDC trả rồi này. Shell quan pin và nghĩa là tôi hiểu vậy được hai phát nghe ghê đấy. Crystallizer dành cho mẹ mẹ ông nào kiểu mới đến như này là audio cái tông cái này rest thôi, rest không có cái học gì thôi bị tạm này rồi à. Ra thì lấy cung cho nó vui tí thì còn này lấy mà sự ui hôm nay nghề gì ấy nhở, thì mẹ tôi là tôi nói trong cô đấy kiểu để học cái gì vậy, không phải là đéo nổ cái gì, nổ phần cứt. Wow, cái gì vậy, cái gì vậy. Ui, vai cứt thật là, vai cứt thật là. Wow, tôi cần một điều dopamine talent để tôi có thể thở được các bạn hết cả trường. Cái gì vậy? Stand with me. Ui vãi cả cái công tắc gì vậy?
Giải đánh nhau nào em. All eyes on me. Hey, Đủ cái gì này. Nào nào. all right. Ừ, This'll do. tôi không hiểu cái gì cả các bạn ơi. What? What? Our bond is strong. Vừa gì ấy, nó nhiều quá, nó không thể nào hiểu được. Không là cái này gì mà ngày hôm nay mới đéo hiểu, cái này chủ nợ thì tôi đôn ra. Không, tôi phải lấy cung 21, không lấy được cung 21 thì nó không bắt được. Thì cho ai video để cho một khác con nào đấy tôi thích kiểu cổ dân này. Nhưng mà lên AR phải chịu. Ví dụ như kiếm này của con này sẽ cái chụp này đúng tôn đô ra chụp đừng bấm bắt nào đây này, tôi không có ý đâu, tôi đi cùng 21 cơ. Này thì dành cho con Ember này, này thì này có Ember này, hai này đều dành Ember hết. Đây tôi test rồi, còn làm sao mà các bạn đưa cái đấy đúng không, mắc luôn rồi, mắc luôn mắc luôn. Cái này là do tôi hết kiếm hydro lửa lửa chắc có con này tôi kiếm Muramasa rồi. Thề nhìn kiểu cái tôi không biết nữa, tôi cũng không nhớ là tình trạng như thế nào em. Nếu mà muốn làm được thì lưng của Kokumi thì rất là khó tìm. Get with me. Out of my way. Incoming. Ôi lên được vài đa. Shadow. I see everything. The Temple of Wisdom. Thì vậy. Nope. This dance is for you. Here. Don't blink. Ui, tôi nghĩ là cái xin dầu được không. Incoming. Hey. Dissipate. I'll settle this. Nào chết được. All eyes on me. Nowhere to hide. Tăng lên được rồi, sáu mấy cũng là suy dầu được, suy dầu cũng hay đã bắt suy dầu sướng rồi. Này cho con Xiao cũng được, bởi vì nếu như mà tôi lấy con Baidu ấy thì cơ bản tôi dự tôi cũng không thích lấy Baidu lắm đâu. Đây tại vì các bạn nhìn này, đánh hụt bắn trúng nhưng mà cướp nhất là Baidu thì có thể tôi lên kiên đét rất chiêu có thể. Nếu mà lấy C6 khó từ trước để hiểu tôi luôn các bạn từ đầu đến cuối ra bóc lại
sự kết đạt của lợi. I want to help. Bây giờ mà đổ sang này nhưng đồ sáng rất khó, chơi là rất khó. Bây giờ mất hết rồi, bây giờ sao chơi hơi khó tí thôi. As Được, per our contract. cái linh đô nó kêu ví dụ như nghe này không, nó chỉ có đúng một cái là hoa động hơn cái này được bên này hoa và cái này lên hai cái đấy nó đẹp nó sướng rồi cái nó có một cái hoạt động về kiểu 18 có một cái electro đây mình có thể chơi 18 luôn kiểu nó có thể chơi với lại electro đúng cái đấy electro có thế có nhảy nhở rồi căng căng đó căng đó cái đấy HP em là master shit yêu chả ở thôi cái này đồ cái đấy không có cái này thì cô trả lại đâu vì này trưởng rồi không các bạn đừng lo nó còn có nhiều lãnh trưởng là không nhìn đâu lãnh trưởng đấy chưa được rồi giờ bạn các bạn nhìn nào bạn chết mẹ luôn đây đính cái này còn bình thường đấy không có người ok để tôi có cái ánh các bạn luôn ui lên phun cái này đỉnh phải chùa đờ chưa bao giờ thấy đỉnh rồi đấy rồi không hồi đấy những đã đỉnh vẽ trường đỉnh cả cực kỳ luôn cái này thì báo trường cái này báo trường cái này sử dụng cho những cái thôi rồi tôi dị tí nhưng mà sao mình mastery thì gọi là trường tôi trưởng nhiều quá thôi các bạn là không thể trách tôi được thấy tôi đi em cô tôi buộc tách thì tôi chết chứ không chết được Doesn't hurt. Doesn't hurt. Everybody stand back. No touching. Animal hypostasis simulation. hát hay bị tính đặc biệt wow, có mấy cái kiểu stream ấy là họ kiểu Mona đỉnh nhìn viên Right here. rồi lại không được Stand clear. không cần phải I'm always watching. Emerge. béo gì mà trâu Access denied. Next on the agenda. alo nó trường nó là element mastery thì đúng luôn
em là mastery hoặc cái này là mình mastery rồi. Ừ. Với cái HP thì kia tăng lên 40 chục cái gì đấy. Absorption test. Right here. Right now. Right here. Yeah. Born of ice and frost. Wow, wow, thật là Right now. Right here. hay Right now. được một con lợn Whoa. Mark 2. Stand clear. Animal test. từ rộng. I'm going in. Emerge. Con này yếu vậy, con này yếu vậy, đừng đánh đang cái đội hình này yếu vậy. Tôi đối tổng dù tôi đi khắp cái thiên hà tôi lắm rồi tôi tìm áo lên bắt chút Next on access denied. bây giờ thì mà một không bị địch ca Next on the mà agenda. một bị lắm nó chảy nước tận lưng ấy. Tôi không cần thì tôi có rồi. Để, cái này cũng con kia nó cũng dựa vào bên còn tình vu Next on the agenda. không phải là hoàn toàn nhưng mà cũng là đa số của tôi. Stand clear. Born of ice and frost. Wow. Animal test 6308. Animal hypostasis emulation. Stand clear. Right now. Right here. Emerge. Teamwork is Này thì nothing lasts forever. Right here. Show them. như vậy No touching. Come on. Focus. anh bảo nhé đội hình này có cảm giác sẽ chết cho lời của cái đồ cái thứ ba ok rồi thì tất nhiên là chúng ta đi làm quét thế giới rồi chắc ngày mai stream lại cái bộ không gì rồi thì này stream điên quá rồi tôi vừa phát hiện ra là cái con kia nó có khả năng gọi là ép con mẹ nó lóc ngồi ép từ lóc xong rồi cầm dao xiên đôi mấy con rồi phái trường tập chúng ta bắt đầu đi làm quest đấy tôi bị lại đây tôi linh cái gì này thế là tôi gặp được tôi gặp tôi bị lôi con tôi là một thằng loli con chính hiệu tuyệt vời Weather is not bad today. Oh crud. I jinxed Thế it. Now it's bound to nó rain. nói cái gì đâu không nghe không cần cái này đâu không có này tôi chết tôi cần cái này con này chưa từng bao giờ và tại There
are still so many places for us to explore. Oh wow, Brazil. Giờ tôi bị crash rồi. Không có số. Ok, tôi sẽ bê mà. Ừ. What's happening? Uầy, nhìn một đống kinh này. Cho. Cảm ơn. Ha. Uầy. Nhà các bạn. Giờ ngoài. Giờ. Có nhà. Đỉnh cao chưa? Là. Quyết. Ui xùi. Quá đỉnh. What's your name, buddy? Are you here to buy some medicine? Where are your mom and dad? Không tôi đi mua là. Are you lost? Okay. No, I'm not. My name's Ayu. Hey there, Chi-Chi. Hi, Gray. What's Quê. going on? Wow. Nó gọi là vui, nó gọi là quê. Và tôi không phát tôi bài học phát âm tiếng Anh lại. Sự cái trưởng rồi. Hi, traveler. You've actually come at the perfect time. This little boy seems to have gotten himself lost. I think he must be new to the city. Probably wandered away from his parents and... No, listen to me. I'm not the one who's lost. It's my dad. Your dad? How does a fully grown man manage to get lost in Lehigh Harbor? Thịt mẹ sao lại không nhỉ? Vẫn đồ. Tôi nói thật với bạn ấy. Tôi dù lớn hay nhỏ, tôi luôn bị lạc. Tôi từng đi học muộn bởi vì tôi đi vào một cái con hẻm. Mãi rồi tôi không biết đường ra, tôi cứ đi vòng vòng trong đấy. Nếu đường nào. Rồi tôi cứ cắm đầu đi mãi xong rồi vào góc hẻm. Rồi tôi vào lớp trẻ, tôi bị đánh trường tôi thì cũng không ngoài gắt gao như cái trường khác như là thủ tim, nhưng mà như có thủ tim thì tôi biết đúng trường đấy là kiểu đúng giờ đóng cửa, không cúp về đi trễ đúng một phút rồi cúp để nghỉ học. Nói chung là trường tôi cũng khá là quý, nếu mà làm kiểu đấy thì tôi cũng chết rồi. Well, my dad's always been kind of forgetful. In the past, he was just a So, what about your mom? Chết rồi, buồn. She went out a few days ago to gather some herbs for my dad, but she still hasn't come back. Meanwhile, my dad's been getting worse and worse. Vậy là phải đi tìm mẹ nó. I remembered that the owner of Boo Boo Pharmacy always runs a clinic in Ching. When we got to the city gate, I took a moment to ask the Millith guards for directions to the pharmacy. And then, when I turned back around, my dad was gone. Okay. I asked the Millith guys to go find him, but he said they won't be able to send that many people. So then I figured, maybe I could ask some other people in the city to help. You came to the right place. We're pros at finding people. Isn't that right, traveler? Rồi, tao chỉ cần bấm B bạn được tìm này. Changshan can help. She has a good sense of smell, like a dog. Okay. Hey, who's talking about me behind my... Sheng, Chi-Chi meant that as... Hello, child. You mentioned that you were looking for the owner of Boo Boo Pharmacy. How might we be of... You have a talking snake? Oh, are you Uncle Baiju? Uncle Baiju? Dạ. Sheng, now's not the time. My dear boy, could you tell me more about your father's condition? As much as you can recall. Wow, bạn này có thể
ngầu cái lồn đấy, rồi nó nói cái mồm mở ra ấy, xong kiểu đéo mở ra thì kiểu tập. Yes, Uncle. Dr. Baiju. Ủa, không có như vậy. Ra đây cũng là một cái trường hợp mà để bên I xin. see. And your family lives near Chingsa village, you say? I visit. Uh-huh. Ayu. By any chance, is your mother's name Jiangli? Ra đây cũng là một trong những cái trường hợp mà kiểu bên xin thực ra thì cũng không hiểu. Bây giờ là có công mốt tôi sẽ làm việc tôi sẽ hiểu của khó thật hay không. Whoa, yeah, Nói it chung là is. Do you know my mom, Dr. Baiju? ok thì ta vẫn tiếp tục. Yeah. I certainly do. Gui, Chi-Chi, are there any pressing matters in the pharmacy at the moment? Ayu's parents are old acquaintances of mine, so I would very much like to assist with the search. Would the two of you have time to join me? Don't forget us two. We already told Ayu that we'd help. Oh, really? Well, that's wonderful. We are most grateful for your support. Nghe kiểu Chi-Chi and I need to clear up the shop front first, but once that's taken care of, we'll be right out to help you with the search. Family is very important. Thank you. Then I'll leave you to handle the pharmacy. Traveler, Paimon, why don't you come with me and Ayu? Let's start by talking. mày mày thích xem đồ bảo chưa như về các bắt nạt bây giờ em kiểu mày mày tao buộc mày mà nha mày tôi đấm qua xong đùi mặt bay đâu với con rồi bay rồi không tôi lượng này thôi bay được. Cái tiếng nó lạ không ạ nhưng mà làm sao mà bắn như này được để con tiếng con tạm nhất trong tất cả những con trừ con kia trừ con đấy. Search to the north. Well, that. Excuse me, sirs. Have you found out anything about... Hey there, buddy. Dr. Baiju. What brings... The boy asked for our help. Oh, thank goodness. We were just discussing how we're running out of manpower. As for updates... I'm sorry to say. The guards at the crossing up ahead said they hadn't seen anyone either, so we don't believe he was heading towards the Guili Plains. But it is possible that he was bound for Luhua Pool. Luhua Pool? Wow. The terrain there can be tricky to navigate. Let's hope he hasn't run into any trouble. You will? Oh, great. We can't thank you enough. Sorry we weren't able to find your dad, buddy. That's okay. Thank you. Con không nào suy nghĩ bọn kiểu đám ở đây thì cái đám robot này tôi đã đọc được. Còn đám bên kia là bọn AI trí tuệ nhân tạo tôi đọc hết tôi đọc hết cái này đấy hiểu ta buồn cầm nhân vật nữ thì có cảm giác như là chạy chậm hơn kiểu nó nặng nề hơn cái gì tôi quên nó đâu có tí xíu đâu trời ơi cầm múa vài đường quyền Dad, can you hear me? phải múa vài đường quyền cho đi chết. There's somebody over there! Oh no, it's... Hey, you! Stop! Don't go any further! Watch where you're going! Oh, dear customer, won't
Sheng Funeral Parlor does Huh? Dad! Hey, Hu Tao! My, who do we have here? It's the Traveler in Paimon. My worst nightmare. Okay. I see she still hasn't warmed to you. Thank you, Director Hu, for saving this man. Dad, are you okay? Do you recognize me? Your name is Jia Liang, and you live just... Oh, my name is Jia Liang. Liyue Harbor. See the doctor? Right. He seems in really bad shape. We need to get him back to... Sorry, Hu Tao, gotta dash. Dinner's on us next time. Hold on a second. You're not seriously thinking of taking him to Boo Boo Pharmacy in this state? Huh? Why not? What's the problem? Come on, Baizhu. Don't tell me you haven't noticed it. Didn't your master teach you how to spot the signs? Why do I get the sense that you spotted them right away, but you're planning to use it for your own ends? Use what? What are you talking about? Paimon's lost. There are traces of God remains in Jia Liang's system. What the fuck? Cái gì vậy? Yes, but more importantly, they're on the verge of an outburst. If that happens, the consequences will be unthinkable. Nó nói cái gì ấy? Cái gì ấy? Paimon, sorry. What? What? Tôi không hiểu, tôi không hiểu. God remains? There's no need to worry, Director Hu. I have methods of keeping them at bay. It is the sworn duty of all who practice medicine to cure illnesses and save lives. What reason would I have to neglect a patient in need who is right there in front of me? Besides, it was my late master's dying wish to be able to save this patient in particular. Now you're bringing my great-uncle into this? Baizhu, just what are you planning this time? Mình đi cứu người. Rồi nó lôi cả ông này vào tất cả luôn. Tôi cũng không coi về cái con quỷ này. Cái lúc mà tôi chơi về con này ấy, thì tôi không nhớ rõ. Tôi nhớ là tôi đi vào cái đảo xong cút bẹ ra ngoài. Đấy trời. Nó đâu có gì đặc sắc được. Không gì đặc sắc luôn. Nó không gì đặc sắc đấy thật sự. Merely to cure this man, nothing more. But of course, if you have any doubt as to my intentions, you are more than welcome to accompany me to Boo Boo Pharmacy. Oh, really? I thought I was persona non grata at Boo Boo Pharmacy. You're being Okay, deal. We're not gonna solve anything by keeping Jia Liang here. I'm happy to do it your way, but only for my great-uncle's sake and the Traveler's, of course. You must be pleased you brought the Traveler along. Otherwise, this would have been a much more vexing ordeal. Okay. Right. Well, time is of the essence. Let's get ourselves back to Boo Boo Pharmacy at once. Yeah, đây nó về là wow, tới đây nó về. Tưởng các bạn tự bê. Blockages within the cardiovascular? I see. I suppose this must have caused the cognitive abnormalities. Dr. Baizhu, how bad is it? Can you cure him? Không sao, sắp chết rồi. Dễ lắm, vì chết một đời. Don't you worry. Baizhu's a really great doctor. He's sure to find a way. Isn't that right, Baizhu? Ayu, do you know when your father first started displaying these symptoms? I'm not sure. He's been like this for as long as I can remember. But it wasn't as bad as this when I was still little. So it's been a long time indeed. Okay. No,
I have a treatment plan in mind. Nhưng mà We can start tonight. tôi đéo kịch bản. Come and see me again tomorrow morning. I promise that by then, IU will find his father healthy and lucid again. Thank you, Dr. Baiju. Thank you so much. Mày ảo thuật ra, mày xuống đâu bất ngờ. If you still have any misgivings, Director Who, please feel free to hang around for as long as you wish. However, it would be best if you step outside this room. A doctor must be able to focus when treating a patient. Any Yes, of course, absolutely. I'll just go and look at the flowers or something. But I will be back in an instant at the first sign that something's amiss. See you tomorrow, Baiju and Chung Chung. Bye for now, everyone. Are you ready, Baiju? Đi ngoài rồi một dạy đó dùng kinh nghiệm với mọi người. Một dạy trả lời pháp luật. Ready as I'll ever be. I'm used to it by now. Come on, let's get started. Được không? Cũng người ta biết. All's well that ends well, huh? You know, Paimon's kind of curious after hearing Baiju mention those... Yeah, you must be curious too, right? Phải đi đâu vậy? Chết sao đéo vào thả mẹ đi. Fuck. While I'm idling time on admiring the scenery, the spectacled snake-bedecked docs doing surgery. Hello, you busy bees, and what do you have to discuss with the funeral director today? Địt mẹ nói như bắn rác làm sao? Actually, don't tell me. Let me guess. From the looks on your faces, you've got some questions for me. Wow. Đúng rồi. Mày có thể tương đáng được các gì ạ? Bởi vì vừa quên mất cái câu ấy rồi. Cái gì mà quên mất rồi. Guilty as charged. So, we were just a little curious about Baiju's master. Oh, and also, how come you and Baiju could tell so... Huh? I thought I told you once before. Wangsheng Funeral Parlor was first founded to fight back against the vengeful wrath of gods defeated in war. Oh. Well, it is a dusty old tale by this point. Long story short, in the ancient world, dead gods were acting up, so our ancestors started purifying the air and burning the bodies of the deceased to guard the border between life and death. Yeah. These days, we don't deal with the wrath of the gods anymore, but all the relevant know-how is still passed down to each generation, so we can identify God's remains when... Okay, Paimon gets it now. Wait, so how did Baiju learn to spot them? No. Almost certainly from his master, who was also my great-uncle. Baiju's master was my grandpa's younger brother, a former deputy director of Wangsheng Funeral Parlor. Okay. Wow, fancy that! Huh. So, if he was from Wangsheng Funeral Parlor, how did he end up as Baiju's master? According to my grandpa, he and my great-uncle once went traveling together when they were young. They ended up at Chenyu Vale, where they met a pharmacist. That pharmacist must have cast some sort of spell on my great-uncle, because after that encounter, he suddenly announced he wanted to leave the family business
and go practice medicine. My grandpa had a huge argument with him, but he couldn't convince him. So my grandpa inherited the funeral parlor, while my great-uncle stayed in Chenyu Vale to practice medicine. They never spoke to... Funeral director to doctor is a pretty big career change. Kinda hard to imagine. But why did it drive a wedge between them for the rest of their lives? That seems a bit If he had just become a regular doctor, there would have been no issue. After all, the Wangsheng funeral parlor wasn't unlike a regular doctor's clinic in the early days. But according to my grandpa, the pharmacist they met had a very ominous aura about. And on top of that, the kind of medicine practiced in the Chenyu Vale tradition goes against the natural... In what way? Don't know. My grandpa didn't know the specifics. And you've seen how wary Baiju is around me. He'd never tell me anything. But even that says to me that he definitely has something to hide. One thing I do know about Baiju is that he's obsessed with the idea of immortality. But whether that has anything to do with what he's hiding is hard to say. Anyway, so I will be sticking around here for now to keep a close eye on the situation. Maybe tomorrow I'll finally figure out what he's up to. After all that, it seems like we have more questions than answers. Never mind. Nói đừng buồn. Baiju himself about all of this tomorrow. Giới đừng buồn. Các bạn. Anh nhảy á. Chị ơi, đừng nhìn vào đấy nữa. Tôi đi rồi. Mày thích nhiều. Xin lỗi, không bị ban. Tôi sẽ bị ban ra khỏi cái hội simultan. It's a new day. Let's go back to Boo Boo Pharmacy and Không check đi out mắt how thằng Xiao Liang is doing. như vậy. Nó làm gì vậy? Nó làm gì vậy? À, tôi tưởng thủ bỏ không có định đấm mẹ. Dad! Oh, are you? Dad, you remember me? Yes, I remember now. Oh, are you? I'm so sorry. Don't worry, Dad. I got the Adventurers Guild to help us look for her. And Dr. Baiju's gonna help too. Right now. Great. That's wonderful. I can't thank you enough, Dr. Baiju. My pleasure, really. Not at all, Dr. You're still in the early stages of... I suggest you stay at Boo Boo Pharmacy and rest. Director Who, do you have any further reservations about Jiali? It seems like the evil presence is gone after all. You really... But how did you accomplish this in a single night? Uầy, các bạn ạ. Cái con hung tao này ấy, nó cái voi có đầu rất là ổn nhá các bạn. Nó thể hiện lên một cái gọi là vãi cái lồn tính cách của nó ấy. Gọi là mẹ personality cao rồi. Là các bạn có thể nghe thấy một cái tiếng tắt lưỡi nó kiểu đấy, đó vậy. Đấy, các bạn có thể nghe thấy tiếng tắt lưỡi cái khúc này này. Không biết đâu bạn nghe được không, nhưng mà tôi nghe được. That would be a trade secret, I'm afraid. If that gives you any cause for concern, you may continue to monitor Jialiang for as long as you wish. Though I regret to say that Boo Boo Pharmacy cannot offer to reimburse Wangsheng Funeral Parlor for any revenue lost in the meantime. Oh, come on, Baiju. I'm not that unreasonable.
Ah. I've been stuck indoors for too long. Baiju, take me outside for some air, or I'm going to suffocate. Ah, yes, of course. Everyone, please excuse Changsheng and myself for a moment. Suffering now, are we? Did you seriously expect to cover it up just by putting on a brave face and ignoring it? If it weren't for my quick thinking, they'd have all seen the sorry state you're in by now. But in any case, why must you keep this a secret from everybody? You should at least share your secret with one person. Who's there? Đỉnh nữa rồi. Cảm Why did you follow us here? nó lo cho mày. Oh, it's nothing. I just needed to get some air. Rồi. Việc này là What did I just say about putting on a brave face? Traveler, Paimon, the truth is, Baiju did not cure Jialiang's illness. Đấy. Instead, he transferred some of his own life force to his patient to temporarily subdue the poison in his system. Như là mày sống dài vãi lồn cái mức độ mà mày cho đi một cái nguồn sinh lực của mày cho một đứa khác, nghĩa là vãi lồn. Nếu mà mày không cho thì sống mẹ nó bất tử rồi. Baiju, can you please explain all of this? My predecessors in medicine forged a contract with Changsheng. Every successor to this contract is able to use Changsheng's secret art to treat patients. I believe the irregularities with Jialiang's heart meridian were likely caused by a poison concocted using god remains as a key ingredient. The poison has not been purged from Jialiang's system. Rather, I infused him with some of my own life force, using Changsheng as the delivery medium. This will suppress the poison's effects for a limited time. Changsheng? You can do that? Huh. Paimon always thought you were just Baiju's strange choice of a necklace. Hey, I'll have you know that I commanded the respect of even the Adepti back in Chenyu Vale. If anything, he is my mannequin. Tôi không biết mannequin này. I was treating patients with Baiju's master's master long before he ever set eyes on his first medical text. Whoa. Guess you shouldn't judge a snake by its skin. Là mày phải lột ra chục tỷ lần. Con này sống dài ấy chị. Please, that's enough. Mày sống Wait a sắp sec. chết. Hutao was saying that the branch of medicine you studied uses some pretty dubious methods. So, when you transfer your life force, does that mean you're actually damaging your own body? Hardly. Changsheng helps to keep my chi in balance, so there is no great harm done. Still, Baiju's life force is not unlimited. We must find a way to neutralize the poison in Jialiang's body, and soon. Traveler, Paimon, would you lend this dummy a hand? He needs someone checking up on him, or he'll exhaust himself trying to accomplish everything on his own. Thôi đừng có buồn. Không buồn. Baiju, don't you think you should seize this opportunity? You cannot expect to hide this from everyone for your entire life. Time will see that all secrets surface eventually. Thank you, Traveler and Paimon. Paimon doesn't think we've seen this side of you. But there's no need to thank us. You
You've helped us out before. The poison in Jialiang's system must have accumulated over... Yes. I asked Ayu this morning before you arrived. He told me that his family lives in a secluded spot. Let's head there together once I've asked Gui and as well as investigating Đây con người chi chi ấy chùa. She's finally gone. She's gone for good now, right? Right? Bạn ta ngày cute quá giờ. Mẹ tiếng lồn. Nhà bãi trưởng rồi. Tôi leo. Ủa sao con này lùn hơn những con kia mà. Người ta nói là nó có một cái nhà. Có thật. Ê, enter rồi. Tôi trong có gì? Các câu hòm cái gì? Em được tôi có cái quần gì mà có chui ở đây không? Đừng có chạy đi. Rồi, bệnh nhân có thể tắm này. Và ai? Thì sư. Đúng đấy, sao tìm được. Thôi, cố gắng sau này ra tôi tặng nước cái cơ thể của tôi. Tự nhiên tôi ló tay tôi đụng người tôi nhớ ở sửa. Kể các bạn, hôm trước tôi bị nổi mày đai đấy trưởng. Tôi ăn cơm bà bà. Rồi tôi bị dướng ấy. Rồi thịt bà bà thì rất ngon thì hết. Nhưng mà ăn xong bị dướng tay đấy trưởng. Này nó dịu kinh ấy trưởng ấy. Bị nổi mày đai khắp người luôn. Tôi tưởng tôi chết các bạn. Không, tôi vẫn là sống. Let's go. Whoa! There's a house all the way out here? Huh. It's so well hidden, Paimon's never noticed it before. Có thể là mới xây. Nor have I. And I've hosted clinics at Chingsa village many times in the past. If you ask me, Jiang Li was trying to remain unnoticed. Oh, that reminds Paimon. We meant to ask earlier, but it slipped our minds in the rush to get here. Could you tell us more about Jiang Li? You said she was your fellow disciple, right? She was indeed. We studied medicine together under the same master near Chenyu Vale. She is several years older than I and also began her travels far earlier than me. Supposedly, she met an herb gatherer sometime during her travels and decided to settle down with him. Wait, Changsheng, are you saying neither of you had actually met Jialiang or Ayu before? Jiang Li did occasionally come back to Chenyu Vale to see our master, but for whatever reason, she hardly ever talked about her family. The last time she visited us, she and Master had some sort of quarrel. We never heard from her after that. It almost seemed as if she'd gone into hiding. Quarrel? What happened? Wow. I don't know. I did not witness the argument myself. Nor did Master ever explain it to me. All he would say is that should I ever encounter Jiang Li or her family in the future, I should do everything in my power to help them. Được. Oh, so that's why you went to such extreme lengths to help Jialiang. No. Even if my master had never said anything, it would still be my duty as a doctor to help him.
my decision would have remained the same. Paimon never knew you were so selfless, Baiju. Paimon always had you down as the sneaky, scheming type. Sorry. Seriously. Giờ để tôi dịch cái từ này nó có ý nghĩa gì đấy, Sticky. Chim chim à So, What the? Okay, that was the most suspicious sounding thing you've ever said. quát nói vậy. let's leave the idle chatter there for now. Jiangli has lived in this house for many years. There must be something here that can shed a little light on this whole situation. Let's split up. But if anyone finds anything, we'll examine it together. Ngon rồi. Tao có thể ghi không? Cái thằng tối lơ đi giết thịt kẻ có thể. Đây mày đang trong cuối đúng không? How time flies. Zhongli's had a son. I wonder if Jiangli's changed at all. Còn kinh ngoại trưởng. Bây giờ là bắt mình phải đi viện cái trưởng. Nói chuyện lại rồi. Paimon, come quick. Như con như thế. What is this? Changsheng and I found a hidden compartment. This is what... You sense it too? You're right. This is a poison concocted using god remains. Is it breathing? Paimon's not seeing things, is she? No, your eyes do not deceive you. I do believe the poison in this bottle is... Some toxins act a lot like living organisms. I read about this once in the origins and symptoms. So, the main body is somewhere else? Correct. Whoever is administering the poison can manipulate the source to... The gall of the... Only one thing could have been drawing him there. The source of the god remains used as the poison's key ingredient. The mother... This is getting crazier and crazier. What kind of person would do all this just to poison Trời ơi. Hey, why has everyone gone quiet all of a sudden? Mịt ở trên cái lô nó chim thằng cái bên nó to. Since this poison was carefully hidden away in a secret compartment, the one who concocted it is likely a resident of the house. You mean Jialiang? Why would he poison himself? Think a little harder, Paimon. Someone else who lives here, and who might have expertise in... Huh? So you're saying... it was Jiangli? Wait, but that doesn't make any sense either. Why would she poison her own husband? I agree. It makes little sense. Jiangli does not strike me as the kind of person who would do such a thing. Look at the facts, though. How many people in the entirety of Liyue have the ability to concoct a poison from It's too early to draw any conclusions. We should question Jia Liang about it once he has made more progress in his recovery. Yes. According to the So if we can... Do you know anything about god remains in Qingsa village? Even the history books have no record of this. The only ones who'll know anything are those old fogies who have been hanging...
Well, Changsheng's memories and powers are not what they were in her prime. These days, she has to enter a contract with a mortal and share their life force just to sustain her own life. I fear that such ancient events are long gone from her memory by now. whoa. What? Enter a contract? Share life force? Sounds like some pretty spooky. Hey! Plenty of people would jump at the chance to join with my assistance and stronger and healthier? No. Baiju, maybe when you retire, you can let Paimon sign a contract with Changsheng for a few days. No. Unfortunately, Changsheng's contract has strict requirements regarding the host's temperament. None of her hosts have ever been exempted from these rules. I fear that I will be unable to accommodate your wishes, Paimon. Temperament? Hey! What are you trying to say? Did you just subtly insult Paimon to her face? Ugh! Paimon's mad! You're getting ugly nicknames, both of you! Baiju, you're Mannequin Man! Changsheng, you're just a pain in the neck! This is exactly why your natural temperament makes you woefully unsuited to being my host. All right, everybody, calm down. Back to the matter at hand. Is there any way at all for us to seek counsel from the Adepti about this? Còn mày mò nó kiểu nó như tôi ấy, kiểu tức cay ấy, rồi bung tục tôi rô dưa chúng gì chúng đã kiểu nhưng mà nói chung là tính nên rất là With how antisocial they are? If it were up to them, what? Seems you're as well connected as they say, Traveler. We are truly fortunate. Oh, if you're talking about who Paimon thinks you're talking about, you better do the honor. You called? còn cắt đi mẹ mày vãi lồn nó đang ở đây kiểu du khố It's Paimon every time. không cũng được. Are all Adepti in the habit of materializing out of thin air like this? Well, this is unexpected. It's you. Baiju of Boo Boo Pharmacy. I do believe I've had the pleasure of the lantern rite when we met briefly. I was unaware. Huh? You two already know each Our paths have crossed once before. I sense the presence of evil spirits. Is this why you called me? So someone has been concocting demonic poison. Too often, fervent desires drive mortals to abandon all regard for their own safety. I now know what you seek. It is true that a god's remains are buried beneath the foundations of Chinksa village. Okay. A vile monster known as the Ch once wrought havoc over this land. Before it was subdued by Rex Lapis, the land was finally cleansed of poison when Rex Lapis used statues in his likeness to seal the serpent's remains. Chinksa village was founded some time after that. The seal is still mostly intact. If the Ch is the source, then it must be some of its blood leaking from deep underground. However, its aura is faint and barely detectable. You will need to investigate further to identify the location of the leak. I do not like to intervene against, but when demonic forces are involved, things can spiral out of control. If that happens, be sure to call my... Nothing. I do not wish to sway decisions that are mortals to make, but... immortality may not be the blessing that you imagine it to be. I shall treasure your words of instruction, Master Adeptus. Yeah. Farewell. Biến mất mẹ rồi. What a strange Adeptus. Rather different from the way I remember them. That's Xiao for ya! And thanks to him, we finally got some concrete info. If the god remains are leaking from underground, Jiangli must be paying a visit to a subterranean cave on her herb-gathering trips.
Master, Master, there's a problem. Vậy mày bay từ bên đấy qua đây à? Phải rồi mày bút chiếc bay rồi em bay ơi. Cái bên mày vẫn đâu. Gray? Did you run all the way from Boo Boo Pharmacy? What happened? Don't panic. It's Jiaoyang. He was fine one minute, and then he suddenly took a turn for the worse. Already? Based on past experience, he should have been fine for the next 3 days. It seems that my worst fears have been. Everyone, back to Boo. Và ta sẽ ra về. Chèo. Tôi về các bạn. Trước khi chữa bệnh nó ta sẽ làm bài phát rồi. Quả con này đánh, con này đánh ngược đấy chứ. Wow. Được rồi. Vẫn phải buộc phải. Con chi chi. Dad, what's wrong? Dad? Don't be scared. Dr. Baishu will be back soon. How is he doing? Đỉnh nha, nhanh đấy rồi. Dr. Baishu, you're back. My dad was doing fine earlier, but then he suddenly... When Gui left, he was still conscious. But now... Yeah. Gui, please take Jialiang to the back room and prepare for treatment. Yes, of course. Don't worry, Ayu. I will cure your father. Baishu's not gonna use Changsheng's secret art again, is he? Oh, please, but... Wow. Is there really no other way to save Jiali? Rất là lâu đâu. Hay biết là kiểu có thể dịch quả công ty chạy tắt bay người kia. Thì nó cũng là một phương pháp chữa bệnh. Okay. How are you feeling, Dad? Are you still hurting anywhere? You're not gonna sit on Okay. roblox again, are you? Chơi xong chuyện này thôi đi rồi. Các bạn cái bé cái này. It's much better, Ayu. Wait, where's Dr. Baiju? Master said he needed to take a quick rest and asked me to bring you out of the treatment room. He hasn't emerged yet, so he must still be resting. Oh, really? Well, I don't know how I can begin to repay him for saving my life. I'll have to discuss it properly with Jiang. Speaking of which, has there been... No, the event... I'll come with... Don't forget what Master said. You're still not out of the woods yet, Jiaoliang. Okay. Though, on the bright... Traveler, Baiju hasn't shown his face ever since he went in to treat Tia. Huh? Hey! Cái sự tông hồng trai ghê á. Nghiện nó ơi. Tôi nghiện rồi. Tôi phải nghiện. You're finally awake?
That was far too risky. Even with me here to help you balance your chi. There was no time. I had no other choice. In any case, it was not completely without benefit to myself. Jiang Li's design is quite brilliant. She makes numerous innovations that I can learn from. Alas. So, how much longer do you think Baishu's gonna nap for? They've been outside waiting for you the whole time while you were asleep. Shall we at least go and show our faces? Đi mà tôi làm xong cái chuyện anh cần tôi bê rồi tôi Surely he hasn't. There's no way he could have just... Who's talking behind our backs again? Ah! Baishu! Changsha! Of course. There's no need to be... Jialiang seemed fine yesterday. Why did he need more life-saving treatment again so... I made an error in my initial diagnosis. Jialiang is in fact suffering from more than one ailment, and as a result, his life force depleted at a greater rate than I had anticipated. What? You mean, even if you got all the poison out of him, he'd still be... Yes. But more pertinently, the poison in Jialiang's system is there precisely because it is being used to manage his underlying medical condition. Jialiang has a rare congenital heart condition, and ongoing treatment, though it was created... Had he not taken it all these years, he likely would have died a long time ago. Still, using poison to treat a disease... Moreover... That explains why God remains are extremely dangerous to be around. Because humans have no... I fear that the situation is just... I never suspected that even Jiang Li would turn to the same path as so many... To sacrifice one's own life to save others. To go beyond human... Well, I think that it's too early to say with any certainty. In any case, I have stabilized Jialiang's condition for now. Her regular exposure, and given that she's already been missing for several days, I am... It's me, Traveler, Dr. Baiju. It's Jialiang! Don't tell Papa... Dr. Baiju, please let me come with you. You've already done so much for my family. I can no longer just sit here and watch while you put yourself at risk for Jiang Li's sake. After all, if it wasn't for me, she wouldn't have had to put herself in harm's way in the first place. I know I won't be of much help in battle, but at the very least, I can show you the way. What? No. I'm sure I'll be able to remember. I know there's a spot where she says goodbye to me every time she goes to gather her herbs. I'm sure I'll remember. I have to remember. Be careful. If you get too agitated, your blood pressure and stress levels will rise, putting further pressure on your heart. For your own safety, you should stay here and rest. No! We're out of time! We have to go now. Right now. Before I forget everything again. This trip will be extremely dangerous. I never expected to live this long in the first place. My death is already long overdue. So why should I fear it? There's only one thing I fear now. And that's that I'll forget her again before we manage to find her. Very Very well. Then follow me. Rồi bắt chị nó rồi. Còn mẹ nó bật lên. Dr. Baiju, are you heading out again? Yes. This could be a long one. Could you please prepare a dose of the usual formula? Please add an extra measure of mistgrass pollen and 1 dose each of the ingredients from the 3rd and 5th compartments of my medicine cabinet. I hope it... Dr. Baishu,
Do you mean? Như là mày tạo ra một cái dung dịch rồi mày kiểu nó sẽ là cái tổng một chuỗi ADN nữa là mày kiểu quăng chuỗi ADN ấy vào cái dung dịch đấy xong nó sẽ tơ bề tạo ra. Hop to it now. And remember to be careful with the cauldron this time. You don't want to burn yourself again. Okay. Ok. Ok. Đến nó khả đổ rồi các bạn. Vậy còn chưa có tay các bạn ơi. Đừng có leo cột nữa. Đấm đá rồi cái cột khoảng các bạn bảo là chỉ tôi test để là tôi mà sợ vào đây phát cứ kiểu đâu rồi thì mất rồi. It's just like the day I went missing. It's as if something inside me is trying to guide me somewhere. The Mother Lode's influence is growing stronger. Jialiang, can you sense which direction the sword... I think it's this way. Mãnh liệt quá nhưng mà chỉ đi bộ. Yes, I'm sure of it. Ồ, chạy thôi. Cho con lên. I feel a dull ache in my heart. This must be the way. This place feels familiar. I think I've been here before. Còn mẹ nó chỉ. There is an inauspicious... I think I remember this place. Jialiang, are you? No, I have to keep... Mày thích gặp con nghe chơi sáo ấy. Đỉnh chóp luôn cái trường. As you wish. À đau đi quá các bạn ơi, nói thật đến mức mà cái đi tôi cháy đi vi vai. The digging marks here appear amateur. A thieves' tunnel? Paimon has heard. Judging by the tools they left... But why did they abandon this place without even stopping to pack up their... I remember now. She took me here once and told me that she'd found a way to save me in this cave. But she said that the method would cause me to, curses. Why can't I remember what she said? Easy, Jialiang. Chill down, friend. Chill down. A bitter pill to swallow. The doctor will see. Cái bánh. Không hiểu sao đấy. Tôi làm được rồi. Everyone's okay. Mind the side effects. A bitter pill to swallow. Steady as stone. With all my strength. Stand with me. Hey. Nó là healer. Whoa. There's a sensor here. Those treasure hoarders sure made themselves at home. I believe this sensor was used to burn a monster repelling A monster repelling incense?
that group of monsters just... The incense was burned several days ago. If I had to guess, the monsters we fought just now were enticed here by some entity deeper inside the... No doubt an encounter with the very same after them. That's right. This sensor, it belongs to... This is where... I'm fine. Let's keep going. I can feel it. She is right below us, waiting for me. Có thể có một cái con mà quái vật xong rồi có hò vậy. Wow. Tôi bắn chừng. Không, nếu mà có những cái câu chuyện kiểu sát thật sự ấy, tôi sẽ đi những cái câu chuyện khác. I can feel it. We're getting close. We're almost there. It's right up ahead. The place where we made a pact together to... What? Không phải nó vừa dên. Thứ nhờ. We can keep going now. From the looks of it, the energy released by this mechanism can not only clear barriers, Đi mau đi, tao không đi đâu. corresponding mechanisms. Perhaps it's something we can make use of. Cứ vào này ơi. Không mẹ thì nói nhiều vậy mà. Đi push ở đây. Mình có boost ngược lại, mình boost cho để nó đi dã này. Chém trái nước cập lục luôn. Đủ. Được. I see everything. Nào đà boy. Dance with the waves. Terrified. This Hey, make yourselves at home. Thế rồi, con thằng kêu tao ấy kiểu nhảy ra sông bí mắt luôn, bí mắt khoảng tới ra The doctor will see you now. cái ngọc lupit là Julie mà. Đừng ho nữa, stop. Mind the side effects. The doctor will see you now. Seems like an emergency. Thì dư đợt nó cứ ném con rắn đi chơi. Paimon doesn't see any barrier-breaking mechanisms around here. There are tracks here, and it looks like they're connected to something. Được. Shall we follow it and see where it takes us? Được. Tôi coi có hò đâu. Được. Thịt mẹ mở sao? A bitter pill to swallow. The doctor will see you now. Ra đây. Thịt mẹ qua sao? Để nó ho nhiều lắm. Rồi đi không vượt. Rồi. Lách tôi qua lách rồi.
Sao leo vẫn leo leo chứ làm sao không phải được, làm sao mà qua được. What the nào nào ờ, con bay chui ở bay A bitter pill to swallow. tưởng nó vậy là chỉ là cái gì cái đến cái ồ à thì bây giờ biết không này lừa bố lừa Jiangli! Look out! There's a monster next to her! lừa The god remains must have lured them here. Watch my back. I must leave no stone. lừa gặp bên thịt mộ nào lừa con mộ lừa Time to clear. cuộn nhôm nó rồi sau bộ ma được cái gì This chance is for you. Share my knowledge. chạy cái tạ kilo còn sức bỏ Dr. Baiju, how serious is it? I can still feel a pulse, but her condition is quite the god remains here are encroaching on her cognition. If we don't eliminate it soon, then even if we say Then what are we waiting for? It's not as simple as that. Don't you remember what the poison within Jialiang's body is inextricably if the source is purged, the poison in his system and the poison oh no. Are you indeed, if the god remains here are purged, then your life will come to an end. I wondered when this day might come. Wait. But we've all been working our butts off to save Jialiang's life. After all that, we can't just give up on him. Baiju, you're a great doctor. Surely you gotta know of some other way we can save him, right? thế là rồi đôi lúc thì lợi như đôi lúc mà bạn bị liệt liệt nửa người hay liệt nguyên người sống thực vật thì đôi lúc thì tôi nghĩ là đưa một khẩu súng vào sọ bắn đùng sự giải pháp tuyệt vời. Tôi là một người tôi là không có màng sống chết lắm thì chết nhanh càng tốt, nhiều biết đâu rồi nhỏ thì mình đi bước sống, càng lớn lên thì càng thấy thế giới nó bị tật nguyền mình chết như nó giống vậy. Mình muốn mình trở thành trẻ hơn, kiểu khi mà mình đã có mình không giữ mất đi
hơi là đề tí, nhưng mà nói chung là bác sĩ đôi lúc cũng phải ra những quyết định khó khăn như này, vì họ không thể nào cứu được tất cả mọi người, cứu được đa số người thôi. Yeah, tôi rất quý những nghệ sĩ Could làm việc continue trên to bản take thảo the poison, which would buy you some time. As for Jiang Li, maybe if we put our heads together, we can think of something? It appears to me that she was striving to concoct your medicine for you, right up until the moment when she lost consciousness. Maybe it's her greatest wish that you will Dr. Baiju, give it to me straight. How long does Jiangli have? The god remains have reached her internal organs. Under ordinary circumstances, I would give her less than 3 days. But if I were to treat her using a secret art... But what would be the point of that? Dr. Baiju, I'm all too aware of the dangers of God remains. You are not the first to mention it to me. If I continue to sustain my own life using this wretched substance, not only would I know for a fact that I should have died over a decade ago, the fact that I've been around to see IU grow up is already a great blessing from Rex Lapis. cái cuộc đời nhìn như cái áp khổ. If my choice can bring Jiangli back, then even if I die. Jialiang. After cheating death for so long, it seems I've grown somewhat addicted to life. Traveler, Dr. Baiju, could... Of course. Yeah. Thank you, everyone. And I'm sorry that I won't be able to repay your kindness in this life. Jialiang. Baiju, Changsheng. Is there really nothing else you can do? Wow. I am sure that over the years, Jiang Li will have tried all the conventional methods known to humankind. Mortals are fated to grow old and pass on when their natural lifespan runs out. If it were so easy to combat the natural processes of aging and death, Jiang Li would not have had to resort to What a crazy situation! Jiang Li risked it all to save Jialiang's life, and now Jialiang has to sacrifice himself to save Jiang Li! What's the point of it all? Giờ nó mới tóc rồi. Được. I've seen many final farewells in my time, but I can never get used to it. Lúc của các bạn nó sẽ chai lì với thằng. Nếu mà thấy quá nhiều bạn sẽ chai lì như này. Không phải là do tôi biết cũng nhiều, mà bây giờ nó đâu phải gần 1 giờ sáng mà tôi đang ngồi sầm đầu đây, nó không ổn chút nào với lại cái sức khỏe của tôi, nên là cho dù tôi nói gì tôi biết tôi đang nói gì. Tôi không thể nào học được vì cái nước mắt của tôi nó đã biến thành cái mồ hôi của tôi. In the human realm, all things must come to an end. Is it not a fitting end to die for a worthy cause? Con này triết lý quá tôi không hiểu nó. At least, that's what generations of masters... The path they chose was indeed a heroic one. But when I think of those who would willingly sacrifice themselves for others, I cannot help but think that theirs are the lives least deserved. When all this began, we agreed that once Ayu was old enough to help you gather herbs, it would be time for me to go. If you could only see him now. He took me all the way to Liyue Harbor to see the doctor. And he even got the Adventurers Guild to search for you. So, I know that you'll both be okay without me. I've said my goodbyes. My time has come. Do what you must. As you wish. Nó quăng lọ HSO4 lên xong
bị thiêu cháy, đốt dùng cũng được. Wow, tôi mà bê con này qua Simu nó thật thật vãi lộn. It will eat away at both your cognition and your memories. In the end, you'll become little more than a shadow of your true self. I'll take it. At the very least, it will allow me to stay with you and watch how you grow up. Wow, các bạn ạ, tôi có một tin vui, tôi có 2.000 xem, bất ngờ. Mom, something's really wrong with Dad. Rồi, thì Don't fret, Ayu. I will gather some medicinal herbs right away. I promise you, nothing will happen to our family. Why would these memories come to mind now? thì mày sẽ chết cũng kiểu ngủ lâu ấy, thì mày sẽ kiểu cô cuộc đời này có những ký ức đẹp gì mà tôi muốn sống, mà mày rất là đẹp sẽ chết rồi, chết dần, chết là chết luôn. Tôi nói rồi. The longer we live, the tighter we cling to what we have. Tôi tưởng nó phải đến ôm các thứ chứ, ít nhất đây phải làm cái hoạt cảnh mới chứ. Oh, how I would love to hear your voice one last time. Yeah, ít ra thì nó còn ok hơn, thực ra nó vẫn tệ hơn cái con robot với lại con người kia. Con Jialiang, robot với con người. Jialiang, Jialiang, Ô, Jialiang. ô, wedding, may quá, đây đâu phải Simu, đến Simu, con này chết hết rồi. Simu chết liên tục, Simu kèo cho nó thật, Simu không là tin tưởng được, nó chết mà nó thật chết liên tục luôn, đắt bờ bờ rồi. Dad! Jiangli, are you? Didn't I... Huh? What are... How does it feel to come back to life? Do you feel strange or different in any way? If so, could you describe it to me in detail? Mày với mày cũng Dr. đi. Baishu, I thought that I was going to... Die? You did indeed. As things stand now, you're more akin to a zombie than a human. I'm a zombie. That's right. Before we set off, I asked Chi-Chi to prepare an elixir of immortality. With its help, you have been suspended in the space between life and death. Bên vị trí lại nhỉ, kiểu cái cả bùa để giữ bạn sống giữa chỉ sống ở cái chết luôn. Hoặc bên bên dương có này qua mua, tôi về tôi thử sống giữa cái chết rồi sống, nhưng tôi bước ra ngoài được không, tôi giờ hai tay lên trời tôi nắng bóng một phát tôi bị thiêu đốt cái mặt đầu, tôi có khả năng chụp đặt gần khoảng chục đêm, chục lần, chục cái đồng hồ mà không kiểu là ta biết được. Rồi những người chết có những cái đặc điểm sinh vào, các bạn coi cái tay dài rồi. Of course, this is but a crude image. Whether it will keep you alive for a few days, a few months, or a few years, I am as interested as you to find out. But, however long you have left, I believe it should be more than sufficient time for you to say your final goodbyes before departing the world in peace. I hope that Director Who finds this arrangement to be a satisfactory one. An elixir of immortality? How'd you cook that up? Ugh. Leave it to you to work on something like that behind my back. It's a work in progress that hardly lives up to its name, and it would have had no effect were it not for Jia Liang's iron will. In the end,
I am merely a doctor. I understand very little of the great principles governing life and death and the perpetual cycle of yin and yang. Tôi không biết nhìn chèn cái gì nhưng mà tôi thấy là ok. All I know is that if I'm presented with a life that deserves to be saved, I will do everything in my power to save them. Yeah, đúng rồi. Kiểu bác sĩ như vậy. Thực ra thì nếu như mà để nói là bác sĩ có run dê không thì nói chung bác sĩ vẫn là những con người bình thường, họ vẫn có thú tính. Thực ra thì cái thú tính họ sẽ đã khác biệt so với kiểu khác biệt so với tôi, bởi vì tôi thì thú tính của đỉnh nó mẹ cao rồi, bị khuyết tật đấy. Đấy là cái thú tính của tôi, cái thú tính họ chắc nó vào trung tâm, mà đôi lúc thì nó cũng có thể lên tầm khoảng 0,00 mấy một, cái khoản đấy thì nó cũng hơi, bởi vì mức của tôi thì chắc tập tỷ của tôi nó cao quá, không bị hạn chế ở bên khác thì tôi bắt đầu tôi chấp. Thì hắn sẽ làm mọi thứ giúp bạn sống. Đấy là bác sĩ về những cái ca phẫu thuật hay là những cái ví dụ là về trường hợp cũng như là về chuyên nghiệp phẫu thuật hơn. Đấy, những cái ca khẩn cấp họ sẽ làm mọi thứ để giúp bạn sống. Trừ việc nạp tiếp 20.000 cho bạn, không kể cả cái đấy luôn là có thể sống đây này thôi. Rồi nói chung là bác sĩ thì có cố gắng thôi, nhưng mà để mà nói về bác sĩ như một thiên thần thì bác sĩ vẫn là như chúng ta, giống như thầy giáo cô giáo, giống như chúng ta bình thường, có ăn thì điều gì nhầm ăn ngủ. Yeah, họ mong một mình ba hỏi lý túc thì họ vẫn nói chung là cơ bản như vậy, và họ sẽ làm tốt nghĩa vụ họ, nhưng mà đôi lúc họ sẽ kiểu họ bị lơ, thì cũng phải bác sĩ nào cũng như bác sĩ nào. Thế nên là không phải tôi nói một bác sĩ được như vậy, nhưng mà một số, vì để mà có thể trở thành một bác sĩ phải nói ra một phải gọi là một quá trình dài và vất kinh khủng được rồi. Nhưng mà để nói về bác sĩ có tính tính hay không thì tôi nói là trong mắt của bác sĩ các bạn chỉ là cái mô hình, tôi nói là đấy, nó chỉ là cái mô hình thôi. Kiểu họ đã thấy kiểu vú của rất nhiều những sinh vật quái dị rồi, nói chung là vú của bạn cũng chỉ trong số những loài vú khác nhau, thì cũng không có gì đâu, nên là bạn nghĩ là bác sĩ bị phạt. Nhưng mà nếu mà họ là có gọi là đụng vào những cái chỗ kín, không không đòi hỏi permission sự ủy thác, nên là không có điều bạn chấp nhận, này là bạn có thể đấm mỏ như đấm boxing luôn, như boxer đấm boxing. Tôi không biết tôi đang nói gì. Yeah. And even this would have counted for nothing without Director Who's assistance. After all, Oops. And I'm busted. without Director Who nudging things in the right direction, we may not have found Jiang Li in time. No wonder he didn't mention the elixir back then. I thought he was being frank and transparent with me for once. Director Who told me to keep her suggestion a secret, but it seems nothing escapes Dr. Baiju's. Never underestimate a serpent's sense of smell. All I wanted was to help Jialiang find his missing wife. Leave it to Boo Boo Pharmacy to... One Chi-Chi was enough of a conundrum. The last thing I need's another one. If I'd known this was coming, I'd have whisked him off to the Wangsheng funeral parlor the moment I found him. Ui, Chi nhìn đẹp thế. What? You stay away from my dad. When I grow up, I'm gonna become an even better doctor than Mom and Baiju, and cure Dad for good. Oh, is that right? Well, you wouldn't be the first person who's tried to put Wangsheng funeral parlor out of business. If you're serious about it. Traveler, Paimon, I'll catch you all another time. Mình bắt tàu, bố tàu đi Lamborghini bắt tàu.
Rồi tôi đi trực thăng, đi là mình đi. Is she finally gone? All's well that ends well. If you ask Paimon, we should probably do something to celebrate this hard-earned family reunion. At times like this, a grand celebration. It feels like it was a whole lifetime ago when I last talked with Jiangli and Ayu around the dinner table. Yay! Paimon can't wait! Con này nó có mùi nói gì đâu. Alright, first things first, Em cho con này nói gì quá. Wait up! I'll come too! Con này nó cũng im lặng kiểu biết tiền cát xe. Baiju, À, thank you so much for everything you've done for us. tôi xin lỗi. Don't mention it, Jiangli. Just your duty, huh? Bây giờ now that you are part zombie, there are some rules that you need to know. Yes, ma'am. I'm listening. First, don't forget to stretch your body regularly. Second, don't forget to... kết à, cơ. Yes? Go on. I forgot. Wow, ok, hay quá. Tôi cười yên. Trời ơi, tôi bị trích cần. Nếu như mà con chung mình một thì con cái gì nó buồn nó quá buồn. Không có mây nhớ không bê ra ngoài rồi rồi cũng thôi tôi không muốn ngước hào trời ơi dạ tơ bề Jialiang. Jialiang. We don't will that. Jialiang. Jialiang. Dad! Didn't I... Huh? How does it feel to come back to life? Do you feel Dr. Baiju... I'm, That's right. Of course, whether it will keep... But, however long you have left, I believe it should be more than sufficient time for you to say your final goodbyes. An elixir of immortality? How'd you cook that up? Ugh. It's a work in progress that hardly lives up to its name. And it would have had no in the end. All I know is that if... And even... Oops. Without Director Who nudging things in the right direction... No wonder he didn't mention the elixir back Không then. thể coi nha. I thought he was being frank and transparent with me for once, but apparently not. Tôi được coi lại yeah mà chưa mặc phụ không có đi cái vấn đề. All I wanted was to leave it to Boo Boo. One Chi-Chi was enough of a conundrum. The last thing I need's another one. If I'd known this was coming. You stay away from my dad! Oh, is that right? Well...
traveler, Paimon. I'll catch you all. Is she finally gone? All's well that ends well. If you ask Paimon. It feels like it was a whole life. Yay! Paimon! Alright, Wait up! I'll come to— Baiju, Don't mention it. just your duty. Chết rồi. Time flies. It's been so long since we bade each other farewell in Chenyu Vale. Changshang, you're the same as ever. You haven't changed one bit. you, on the other hand, have changed a lot. You're right. My younger self would have never imagined that things would one day turn out this way. Or that you'd turn out this way, Baiju. I've taken a look at your elixir of immortality. I have to say, Jiangli, it was a stroke of genius. No, not at all. But I'm still not just that. Baiju, be honest with me. Did you try out some of the poison on yourself? Huh. Told you the truth would surface sooner or later. Life force isn't the only thing that Changshang's contract lets you transfer between bodies. Nothing gets past you, Jiangli. You are correct. Besides life force, Changsheng's secret art also allows for the transfer of toxins and diseases. Ngon. Ok, tôi định nói gì đấy nhưng mà tự nhiên tôi đói bụng quá, không nói được rồi. Tôi sẽ thông qua. When I treated Jia Liang for the second time, there is no need to worry about any long-term consequences to— But you took such a huge risk. If we hadn't destroyed the god's remains back there, then... What am I saying? I'm in no position to criticize you for that. The reason I left our master and went into hiding all those years ago was that he was getting old. And I didn't want him using up any more of his own life force to treat my husband. But in the end, how were my methods any different? I risked one life to save another. And then you tried the poison on yourself too. It looks like both of us have ended up going the same way as our master before us. Yeah, yeah. Có thể là thế tôi không hiểu nói gì nhưng yeah. Are all disciples of Chenyu Vale destined to turn out this way? To live a short life, having given away our own for the sake of others? To fight relentlessly against the natural course of life? We are doctors, Jiangli. We ought never say that anyone's fate is sealed. Ngỏ. Tại vì nó không thể nào chịu được, chỉ có thể bay thôi. Ở đỉnh tôi xé nó một đá nhưng trái nước bay thì. Baiju, I can tell that, over the years, you've used the contract with Changshang to trick. Can you still stop before it's too late? Không, thằng kia nó chết tao sẽ cứu tỷ người. Nó sẽ nói I think you know the answer, Jiangli. Every one of us from Chenyu Vale believes in the same thing. Hey, food's ready! wow, con này nó Mom, come and join us. The traveler taught me a load of new recipes and said even Dad'll be able to taste them. Come and Yes, darling. Mom will be there in just a second. Hey, slow down. Baiju, I know I won't be able to convince you, but please don't forget that if one day you're not around anymore, Chi-Chi, Gui, and all the friends who have grown fond of you, they will all miss you dearly. There's no need to worry, Jiangli.
I know what I'm doing. I can only hope so. Baju, what did Jiang Li mean by not around anymore? Are you gonna be okay? Every single mortal I've ever contracted with, including Baiju and Jiang Li's master, has passed away at a young age. Wait, that doesn't make any sense. You said that the contract with you helps people live longer. It is a very long story. Long ago, when plagues ravaged the land, one doctor made a pledge to rid the world of pain and suffering. But even the most ingenious mortal medicine could not stay the tide of disease. And after working tirelessly for many years, even his dearest loved ones fell sick and bade their final farewell. Legends told of an herb lord in Chenyu Vale who could cure any illness known to mankind. The doctor sought the herb lord, but found only a white snake, its breathing weak and its power all but spent. Sign this contract and let our lives be joined. Then I will impart to you the secret art of healing. But be warned, this art will harm your own health. With means beyond human ken, the doctor could now reverse the process of death. And yet, the time still came to say goodbye. Only now, the one departing was the doctor, his life force spent. His final act in life was to pass on the contract to his final patient, his favorite disciple. The disciple chose to dedicate their life to saving the lives of others. And generation upon generation followed in these footsteps. Since I inherited this contract, I've always respected the path taken by my predecessors and followed it myself unquestioningly. That is until I tried to use the art to save my own disciple's beloved. She begged me not to use up my own life force. She said that this art is a poison chalice, an evil and unnatural practice. She did not wish to sacrifice one life for the sake of another, when both were lives she treasured. Only then did it occur to me. Did I not suffer when my master passed away, just as patients' families do at their loved one's deathbed? Are not the lives cut short by this contract just as worthy of saving as any patients? What is this contract to us? Medicine or poison? Alas, I no longer have enough time left to find the answer. I entrust to your care both Changsheng and this final question. May you find a remedy for this conundrum, which has ailed us so. Time and again, no matter how much I try to warn them or balance their chi, I can never save them. And you? What's your answer? If I abandoned the contract and left you without a host, what would happen? I suppose I'd spend my final moments taking a nice nap on Mount Yaojin. Then I'd be reunited with my old friends and your predecessors. Then it's decided. If there's a life in front of me that deserves to be saved, why shouldn't I do everything within my power to save it? Once again, it's the same answer. So be it. Close your eyes. Who knows how many more people will take on this contract? None. This contract will end with me.
contract has strict requirements on the host's natural. But when one with an alt, though they know better, they are like moths. Vãi lồn. So, I suppose that would make me a moth that yearns for the light, but doesn't want to be burned to a crisp. Chang Sheng's art can transfer pain and suffering between people, but it cannot reduce the total amount of pain in the world. It's just like we witnessed. Either Jiao, I have nothing but the utmost respect for my... huh? What makes a poison, poison? And what makes a disease, a disease? When it comes down to it, are not both mechanisms that affect the operations of the human body? Nói gì á? Chắc vậy không biết. If disease is defined as many may view the notion, I don't want those who come after me to lose their life. Precisely. I will be Chang Sheng's final host, and the tradition of passing down the contract will end. Even the gods of old struggle to achieve true immortality. First you want to save others, then you want to save yourself. Now you even want to save me. You're getting greedy, by... But isn't wanting to have it all what makes us human? For a selfish moth like me, who's afraid of the flame yet yearns for the light, the only... For once, Paimon just does not know what to say. Dr. Baiju, Traveler, what are you still chatting about? The food's about to get cold. We also have coconut milk. Ngon. Chang Sheng and Paimon. Ngon. Okay, fine. Let's go grab some food. Paimon has a bunch of burning questions, but they can wait till after. I do envy Paimon sometimes. Eating her fill is enough to satisfy her body and mind. True. And yet, although we call them simple pleasure, are such things as these not precisely why we mortals cling desperately? Lại hy sinh mọi thứ kêu đấy nghề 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 doctor là gì? Doctor y tế, doctor là gì tôi quên mất, mẹ nó rồi tôi không nhớ. Quên luôn, doctor là gì rồi? Bác sĩ, đúng rồi. Trời ơi. Thì cái nghề bác sĩ là nếu mà thực thụ rồi cống hiến được cuộc đời này. Thôi thì chắc là đã đến lúc kết thúc gọi là buổi stream ngày nay thôi. Thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở trong stream sau. Tôi vẫn nhảy như này. Cái gì vậy? Chờ đấy tôi sẽ làm bãi cà lì. Ý cái lên bò từ từ về đúng không? Lúc nào đó ủa đúng không